trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mộng con sưởi ấm những cây cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơm. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàm cực khổ cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết con đường. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mơ cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Nhất diệt vô lai tứ tại quyến thân, xu ký hộ sanh nhị miễn thị quyến lê thị mỹ tiên lê thị ngọc quyền lê thị mỹ viên lê thị mỹ dung nguyện tiến danh diệt đoàn lê trinh ni thành bột chỉ chay cần nguyện tương linh tài đáo đàn tiền chứng nghi thần mà phụng tiêu hồ tay kiếp tự hình chú năm hồ văn văn hồ đà nẵng đà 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 đà
đề sa sa đề sa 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 di đề sa di đề la bát ca la phạn ca biến đề ca la di đề ta và ha di la di tự lần nhất lần lo tai lo bồ đà na la la đề sa sa đà na la la ma đề la ke hồng hồng nhập ba ra nhập ba ra. Xá gì? Giải ra nguyện hướng quê triệu thịnh chúng sanh độ tận thương đại nguyện đại thánh đại tu bồ bồn sơn địa phạn dương phát nguyện thị cầu tiến độ bột gì qua giảng hướng linh hòa trần thế pháp tới giảng dù kỷ hội niên ngũ hòa sơ tam dược kiết hồi di trung nhất vị chi linh hương linh giai âm trà nam mô cam lộ dương bồ tát gọi thân đến lễ hương linh nhị ba giải ra quỳ hướng quê triệu thành phố phục vì qua nhãn hương linh con lê trung tình quân tâm tâm hiện lai ngưỡng thọ pháp hợp tuê giảng vô kiến lực trượng bí mật ngôn từ tình hương linh giai hồng trà tham mô cam lộ dương bồ tát tham mô tát khỏi thân định để hương linh nhị ba ô quỳ hỡi ơi thần tứ đại nhân viên giả chú kiềm thiên ca tân hương linh giai âm tham mô cam lộ dương bồ tát khỏi thân định để vì phụ mẫu sanh thần tâm chí nan tam niên vũ bộ thượng nghi tỳ niệm chí ngọc vàng thượng lao khổ ngày mòn nào nể giới con đến khi bảo cho con dở lòng cho đi học mở thông trí ăn ước mơ ấm tức thì lo chạy dầu tốn hao cách mấy cũng đành thì cha mẹ mới an phần định tâm để ước mong phụ thân ơi đây ngọc giới đây lòng đây tình vợ hiền con thảo cháu ngoan còn đọc trong thương nhớ đây ân nghĩa sanh thành chưa trả xong thành tâm báo hiếu con vì cơm dân ba bác giấy gian cha dùng chứng chi con trẻ đồng quỳ nguyện cha về chốn liên trì lạc ban con lập cây đàn nhờ thơm Phật tổ chứng đàn cây kinh cầu nguyện hết lòng cầu cho từ phụ thoát cao như núi nghĩa đồng biển sâu thành tâm khấn nguyện cúi đầu cầu cho hồn đắng về miền Tây Phương
tang chủ kiền thành lễ nhị bơi biến Phật viên ở ba mờ ca ba mờ ca hồng ba mô tô đô bà ba mô tô đô bà gia đa tha nha đa gia tân thương tính giai âm gà hàm mô ca mô ta khởi thân đánh lễ hướng đến nhị bơi lại gặp hướng linh dĩ kiếm ngăn phần qua vàng xanh thiết phần trơn đa lợi ta ba hà tiêu diêu trần thế giới phải là bờ biên đại nghiệp trần thái tôn tiền như lấy thân dại khờ còn chưa biết gì, đến khi khôn lớn mới thấy công cha thật lớn lao như biển trời cao hơn Thái Sơn. Nhớ đến công ơn cha đã sinh dưỡng gì lúc con còn thơ, mãi mãi bên con từng phút giây, biết đặt đền sao cho xứng cân. Ôi cao quý công cha sao con đáp đền, nuôi con gian lao tấm thân cha đã hao gầy. Cha ơi, nay con lớn nhưng cha con xa cách nhau, đến lúc biết mến thương nhưng cha đã khuất. Nhớ dáng thân yêu của người cha thuở nào lúc con còn thơ, nhớ tới bao nhiêu điều mến thương suốt một đời con luôn khắc ghi. Đến lúc cha không còn ở nơi thế trần, lúc con quạnh hiu, nhớ mãi công cha thật lớn lao, biết đáp đền sao cho xứng cân. Gió đưa cây cải về trời, rau răm ở lại chịu đời đắng cay. Con ngồi đếm hạt mưa bay, làm sao đếm hết những ngày gian lao. Biển thì rộng, núi thì cao, dáng cha nghiêng bóng in vào gió sương. Con ngồi lặng giữa thương yêu, một dòng lãng mạn trăm điều suy tư. Lúc bé thơ dại khờ còn chưa biết gì, đến khi khôn lớn mới thấy công cha thật lớn lao như biển trời cao hơn Thái Sơn. Nhớ đến công ơn cha đã sinh dưỡng dục lúc con còn thơ, mãi mãi bên con từng phút giây, biết đáp đền sao cho xứng cân. Ôi cao quý công cha sao con đáp đền, nuôi con gian lao tấm thân cha đã hao gầy. Cha ơi, nay con lớn nhưng cha con xa cách nhau, đến lúc biết mến thương nhưng cha đã khuất. Ngày đã xa cách chung khơi, càng thấy luyến nhớ công ơn cha, đến ngàn đời con ghi sâu. Tận đây lòng chẳng hề quên, đến ngày đã xa cách chung khơi, càng thấy luyến nhớ công ơn cha, đến ngàn đời con ghi sâu. Tận đây lòng chẳng hề quên, cách chung khơi càng hay luyến nhớ công ơn cha. Đến
đêm qua, lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con coi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn. Những ơn tình con không biết sao để viết thành lời. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con hơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa. Con
Thank you.
từ phía con gửi đến tất cả quý vị khán giả trong ngày tối ngày hôm nay một ca khúc rất là ý nghĩa, nói về nỗi lòng của những người con và đối với cha mẹ của mình. Ca khúc được mang tên Ca Dao Cha Mẹ. Xin mời tất cả quý vị khán giả. Nó giống như là nó đông đầy cảm xúc và nó đúng là hát đúng với tâm trạng của mình.
Cho nên ngày hôm nay con muốn gửi ca khúc này đến tất cả quý vị, cũng như là một lời nhắn nhủ: nếu ai còn cha còn mẹ thì xin hãy trân trọng những giây phút mình bên cha bên mẹ. Và một lần nữa con cảm ơn lời chia buồn của gia đình của mình ạ. Cha già cho con hơi ấm đêm từng đêm.
xin người đón con về. Trong nguồn chảy ra
nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta buồn nước nhớ người ơi đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Thank you.
Thank you.
hồn ông Lê Trung Bình. Kính thưa toàn thể bà con lối xóm có mặt trong tang lễ hôm nay. Hôm nay trong giờ phút buồn đau và thương xót này, chúng ta tập trung tại đây để vĩnh biệt một con người, đó là ông Lê Trung Bình. Ông sinh năm 1940 trong một gia đình nông dân nghèo tỉnh Đồng Tháp, hiện cư ngụ tại số 115 đường Lê Văn Phan, khu phố 2, phường Phú Tổ Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. 10 giờ 30 phút ngày 5 tháng 6 năm 2019, tức là ngày 3 tháng 5 năm Kỷ Hợi, trái tim ông ngừng đập sau một cơn đau tim đột ngột tại nơi cư ngụ của ông, trong vòng tay yêu thương, kính trọng và đau nhớ của vợ con cháu họ Mạc, ông hưởng thọ 80 tuổi. Kính thưa hương hồn ông Lê Trung Bình, trong giờ phút biệt ly, ông về âm giới mãi mãi xa xăm, chúng tôi trên dương trần luôn tưởng nhớ. Từ nay vắng ông trong chuyện trò hết sự, còn đâu lời khuyên bảo lúc cam go, vẫn biết là quy luật sao lòng thật ôn cả. Dù hiểu không tránh khỏi mà vẫn đau trong dạ, hôm nay ông không còn nữa. Ông đã nối gót tiền nhân trở về cõi vĩnh hằng, để lại cho gia đình, thân tộc và hàng xóm láng giềng nối tiếp thương vô hạn. Ông đi ra đi nhẹ nhàng, thanh thản và bắt đầu cho một cuộc lữ hành như một cánh bồng rú áo bụi trần, quyện vào gió, nương theo mây, đi vào chốn hư không về miền cực lạc. Ông lặng lẽ ra đi không một lời trăn trối, không một câu giá từ, có lẽ ông đã chọn cho mình một chuyến đi xa, không trở lại, tránh mọi buồn miệng, vấn vương cho con, cho cháu. Đây là một mất mát to lớn, không gì bù đắp được, chẳng những cho gia đình ông, mà còn cho cả dòng họ Lê Trọng. Tổn thất này để lại cho gia đình, các cháu nỗi đau khôn lường và bà con thân tộc ở quê nhà bao niềm tiếc thương vô hạn. Kể từ giờ phút tiễn biệt, ông bỏ lại chúng ta, những người thân trong gia đình, trong tộc họ, bỏ lại quê hương nơi mở mắt chào đời, với nơi nuôi sống ông với bao kỷ niệm đáng quý. Ông bỏ lại tất cả những tâm tư, tình cảm, những thành quả lao động mà suốt cả cuộc đời ông đã bỏ công, bỏ sức xây đắp. Nào là con cháu, nào là họ hàng, nào là bạn bè và cả sự nghiệp, tất cả đều khắc sâu trong tiềm thức của ông. Ông là người chồng, là người cha, là người ông mẫu mực, hết lòng yêu thương, chăm sóc dạy dỗ con cháu và xây dựng gia đình hạnh phúc. Cảm tạ bà con cô bác, họ Mặc gần xa, lối xóm lân cận, anh em bạn bè, liên gia và các cấp lãnh đạo, ban chấp hành người cao tuổi của Phú Thọ Hòa đã đến viếng, chia buồn và có lời thân yêu tha thiết. Trong giờ phút đau thương này, toàn thể con cháu nội ngoại họ Lê Trọng tại thành phố Hồ Chí Minh, bà con lối xóm tổ dân phố, khu phố 2, anh em bạn bè thân hữu xin kính cẩn nghiêng mình trước linh cứu của ông và cầu mong hương hồn ông sớm siêu thoát. Bột út ma thuế liệu, bắt đầu. Xin cảm ơn các bà con, xin vĩnh biệt ông, sống côn tháp thiêng xin ông chứng giám. Từ lòng đất này ngàn năm thương nhớ, hôm nay trước sự mất mát đau thương vô hạn này, tôi đại diện gia đình và thay lời nói của tang gia, xin có đôi lời cáo phó và cảm tạ.
Kính thưa quý ông bà, cô bác và anh chị em, cách đây 3 ngày, chồng cha âm chúng tôi đã đột ngột lên cơn mệt. Mặc dù gia đình chúng tôi hết sức cố gắng lo chạy cấp cứu để chữa trị, nhưng không ngờ chồng cha âm chúng tôi là âm Lê Trung Đỉnh, sinh năm 1940, đã trút hơi thở cuối cùng vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 5 tháng 6 năm 2019, nhằm ngày 13 tháng 5 năm Kỷ Hợi, hưởng thọ 80 tuổi. Trong mấy ngày qua, với tình làng nghĩa xóm, cô bác và anh chị em đã đến đây tận tình giúp đỡ gia đình và thức khuya để chia buồn cùng gia đình. Với tình cảm thiêng liêng cao quý đó, gia đình chúng tôi nhớ mãi không bao giờ quên và xin thành thật cảm ơn. Gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý thân tộc nội ngoại, quý thân gia, hội người cao tuổi, quý ông bà, cô bác và anh chị em, cũng như thân bằng quý thuộc gần xa đã không ngại đường xa xa xôi đến đây viếng thăm và chia buồn với gia đình. Gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý sư thầy, quý Phật tử đã cầu siêu cho linh hồn của chồng cha ông chúng tôi được an nhàn thanh thản và sớm siêu thoát nơi miền cực lạc. Gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn đội mai táng, ban nhạc lễ, ban nhạc tây đã nổi lên tiếng kèn, tiếng trống hòa nhịp với tiếng đàn. Tất cả những âm thanh đều được phối hợp nhịp nhàng và vang lên rộn rã, đã làm cho lễ viếng của chồng cha ông chúng tôi thêm phần long trọng. Gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn chính quyền địa phương đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho gia đình chúng tôi tổ chức lễ viếng được tốt đẹp. Kính thưa quý ông bà, cô bác và anh chị em, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Bởi vì đi khắp thế gian này không ai thương con bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tần tạo sớm hơn mẹ nuôi con khôn lớn, không hoàng tấm thân gầy cha che chở đời con. Nói đến công cha, ôi bao la như trời biển, dù mây trời lòng lòng cũng không phụ kính công cha. Hôm nay chồng cha ông chúng tôi đã lìa xa cõi trần, gia đình chúng tôi vô cùng đau xót và thương tiếc. Kính thưa quý ông bà, cô bác và anh chị em, trong lúc gia đình chúng tôi vô cùng bối rối, chắc chắn không sao tránh khỏi những thiếu sót. Vậy có điều chi sơ sót, xin quý ông bà, cô bác và anh chị em tha thứ bỏ qua cho. Kính thưa quý ông bà, cô bác và anh chị em, giờ đây chỉ còn những phút giây ngắn ngủi nữa thì lễ đồng quan sẽ được bắt đầu tiến hành. Để gia đình chúng tôi xin trân trọng kính mời toàn thể quý ông bà, cô bác và anh chị em hãy dành thời gian quý báu để tiện đưa linh cữu của chồng cha ông chúng tôi đến nơi an nghỉ cuối cùng tại quê hương đất tổ, xã Long Bình, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang. Một lần nữa, thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn quý ông bà, cô bác và anh chị em. Và gia đình chúng tôi không biết nói gì hơn, xin cúi đầu tri ân và cảm tạ. Ra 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 ra
luân hồi muốn thoát khuyên dòng hồn nghiệp Phật cho nhất tâm. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiếp Giảm Hương Linh A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiếp Giảm Hương Linh A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiếp Giảm Hương Linh A Di Đà Phật. Cha con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa cời, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng hề đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con
lai láng ví như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày vui vẻ, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây, tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng ví như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây, tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng ví như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Thank you.
Đấng Gia Môn Vương quyến con hiền cháu thảo thần tâm thiết lễ kỳ siêu thở tán chi trai từng phục vì quá dạng hương linh cụ ông Lê Trung Đỉnh sinh năm 1940 canh thìn niên hưởng thọ trần thế 80 tuổi giảng du lúc 10:30 ngày 5/6/2019 nhằm ngày mùng 3/5 năm kỷ hợi. Nguyện hương linh trưởng thừa Phật lực thính pháp văn kinh tốc xã mi đồ siêu sanh tịnh độ giúp thành thượng đạt giải hết giới chúng sanh tề thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Hiếu diệu tay sau khi gia đình xong rồi đứng lên thì đại diện một gia đình mình thắp một tấm nhang để cho bà con mình đi những người khách để nhà cái nhang vui tiện thôi rồi để hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm thương về chúng sanh độ. Bồ đề đại bi đại tạng chương Bồ Tát nguyện thị tôn đại thượng họ Bát Học tới giảng du kỷ hội học ngôn thử nhờ kim thời ca chấm thượng thượng đứng giai âm trà tham mô ca giai vị hương quên sanh tất mã di đà niệm phụ tài làm giác tôn linh cầu ông Lê Trung Đỉnh hương sanh tân miệt lai hương tọa bát văn ngọc kệ thân kính nhi dạy
cho chăm chỉ hồng hương linh giai.